Thực trạng của giới mèo hiện nay, đã bảo là không được chơi điện thoại trước khi đi ngủ, mà nhìn nó kìa, buồn ngủ díp cả mắt, tay vẫn ôm chặt cái điện thoại, mình có thử lấy ra mà nó meo meo không cho lấy, chắc nó vừa ôm điện thoại vừa ngủ mơ chăng, thế này thì mai có dậy được không đây meo ơi. 你别笑！哎呦我的妈！